ngô đây ngô nếp nhưng mà sao nó lại có lẫn em? Biết tài quán. À, đẹp. Cái rau chữ V này của. Đây cũng gắn theo mùa. Cái gì cả? Lạng Sơn. Vâng, nó chín rồi. Cái bò khai này thì bao tiền một mớ đây bà? À. Chôm này cô bán bao tiền cân? Cô bán là 60.000. 60.000 à? Chôm đầu mùa nó đắt. Yeah. Và một bó đấy là mấy cân đấy bà? Bó này chắc là tầm hơn 2 cân. Vâng. Chôm đầu mùa quả to thế. Thế này. À, đang quay à? Lên truyền hình quá. Đừng quá. Hồng vấn cái bài đi. Mướp đắng đấy bao tiền cân đấy cô? 12 đồng. Mướp đắng bao nhiêu tiền hỏi à? Mướp đắng 15.000, mướp ngọt 15.000. À dạ vâng. 12 nói đi chứ em bán rẻ. Ô cô cái này là cái rau bí à? Rau bí. Dạ vâng. Mớ này là bao nhiêu cô? 10.000. À dạ vâng. Lọc cô nhặt cẩn thận thế. Ở đâu về quay thế này? Đây, nó nhìn bó này. Bó này bán đi. Quả bí bà nhỉ? Ờ. Dạ. Quả bí. À. Cà chua bao tiền cân đấy chị? 5.000. Đi thừa một quả có lúc. Ra nhé. Cái này là hoa bí đây cô nhỉ? Một bó bé bé này là bao tiền đấy cô? 10.000 ba mớ ạ.
đi qua hàng thịt chó thấy thơm phức. Ồ, cái ngô gì ngô đây ngô nếp nhưng mà sao nó lại có lẫn cái màu tím đấy chị nhỉ? Đây anh ơi, cái này gọi là ngô nếp tím anh ạ. Dạ, vâng. Có 5.000 cái thôi, rẻ thôi. Vâng, 5.000 một cái. Em một chút cho đặt hàng nhé. đi câu về. Em cho hỏi cái cây này là cây gì đấy em? Cây tỏi quén. Để làm gì à? Để làm bánh giò mùng 5 tháng 5. Làm bánh giò á? Vâng. Vậy à? Để đốt lên xong làm bánh giò đấy hả? Vâng, đốt xong rồi lọc lấy nước. Rồi anh ạ. Ồ, ở đây bán rất nhiều nhé. Không nhiều đâu, ít thôi. Cái này là cái đậu Đây là đậu bắp. Đậu bắp bà nhỉ? Cái này bà bán bao tiền cân? Cái đậu bắp bà bán bao tiền cân bà? Đậu bắp bà bán bao tiền cân bà? 200 rồi một cân. Dạ, vâng. 200. Cô bán bao tiền quả đây đấy cô? To 25, nhỏ 20. Dạ. Xả kho quần áo người lớn 130 cái áo, 130 quần. 130 quần. Cái rào chữ V này còn mà cái này phải quen thì mới làm được cái bạn nhỉ? Cái này nhanh hơn là cái người ta dùng con dao rồi. 130 cái áo, 130 quần. Xả kho quần áo người lớn 130 cái áo, 130 quần. Không màu vào. Cái xoài này gọi là xoài gì này cô nhỉ? Xoài mít. Xoài này ăn ngon lắm. Đấy, lạp sườn này bà bán bao tiền cân đấy bà? 120. Dạ. Chưa bóng ạ.
Đây cũng gắn theo mùa. Vịt quay này chị bán bao tiền một con đấy ạ? Quay 220 một con. Vâng. À. Quay làm gì? Quay Cháu. Cái này là cái gì đấy? Dưa bà bán bao tiền cân đấy bà? Rẻ lắm, 10.000 một cân. Vâng. Bán làm sao được? Con đúng hàng con đi bán chưa lên xong rồi chứ. Ui không. Cái chảo gạo 40.000 gạo này có này. Ý tổng thái cái xôi gì đỏ đỏ kia nữa. Và anh bán đầy đủ. Hai túi nha mình ơi. Cái đồ đó là xôi hả anh? Hai túi 2 người đấy. Sao? Cô với mi đậu khi nào phản ứng ra? Nhớ. Mi với mi. Bà cái mận Tam Hoa bà bán bao tiền cân đấy? Dạ dạ. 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 Bà cháu đi chơi và quả này là quả mơ à? Cháu này tưởng quả gì bà? Là sơn. Vâng, nó chín rồi hay sao bà? À, chín rồi. Vâng vâng. Dạ. Cái mơ này thì bà bán bao tiền cân? Mơ bán 25.000 cân. Dạ vâng vâng. Cái bò khai này thì bao tiền một mớ đấy bà? À, cái này là rau ngót rừng à bà? Rau ngót rừng đấy. À. Bò khai thì bà bán bao tiền mớ? Cái này ngót á, ngót còn là 3 mớ là đấy 25.000 nốt. Vâng. Còn cái này là có 10.000 thôi. Vâng. Nước cô bé là tiền đấy. 10.000.